Sao nhà mình lại tan hoang thế này? Các người có còn là con người không? Ôi, con nhớ bố quá. Anh Ninh ơi! Bố. Bố xin lỗi, bố cũng nhớ con lắm. Về đúng là trước khi yêu tôi rồi. Vâng ạ. Thì chắc chắn rồi đấy anh ạ. Anh em nhà cậu đi thẳng đường này ra đường đó. Dạ vâng ạ. Ra đến đấy thì em sẽ hỏi thăm đường về nhà. Chúc mừng cậu đã về đất liền. Thì cậu về gia đình đoàn tụ. Sau này có cơ hội gọi đến thăm tôi. Dạ vâng ạ. Em rất cảm ơn anh trong thời gian 3 năm vừa rồi đã cứu sống và giúp đỡ em rất là nhiều. Nếu như không có anh thì chưa chắc là ngày hôm nay em đã trở về được đất liền. Thì bây giờ trước mắt thì em về em tìm vợ con em đã. Sau này nhất định em sẽ trở về thăm anh ạ. Bây giờ cậu cứ về đi. Chúc cậu sớm tìm được gia đình, đoàn tụ với gia đình. Dạ vâng ạ. Em chào anh ạ. Anh cố giữ gìn sức khỏe nhé. Cậu cũng thế nhá. Dạ vâng, em về đấy ạ. Anh ơi, anh cứ đi về đi, em sẽ nhớ đường về. Xin chào cậu nhé. Dạ vâng, em về đây ạ. Em khuyên anh đến đây là được rồi. Em đi về nhà với con. Vâng, anh cứ yên tâm hoàn thành nghĩa vụ. Em và con sẽ chờ anh. Đi về mau.
về vớt cho mình thôi. Để tao mày ra sẽ hỏi xem nó có tiền không. Anh em mình xin ít. Bán em chuẩn bị sẵn đây rồi ạ. Giờ em sẽ đến trường luôn ạ. Hello em gái, đi đâu về đấy? Đấy anh là ai đấy? À anh hỏi tí việc thôi. Vâng ạ. Em gái có tiền không, cho anh xin mấy đồng? Tôi không có tiền đâu. Thế nhìn em gái thế này mà lại không có tiền á? Em trêu anh à? Tôi nói thật mà tôi không có tiền. Anh ơi, thì bây giờ không có tiền mình cướp cái khác. Dừng lại, các người làm gì đấy? Không phải việc của mày. Anh ơi chạy đi, anh ơi. Chạy đi em ơi. Thì nó là con nhân đấy. Đây, túi của cô đây. Cảm ơn anh ạ. Cô không sao chứ? Tôi không sao. Cũng may là có anh, không thì tôi mất cái những giấy tờ quan trọng này. Anh ơi may quá. Mình thoát được chưa? Thằng này nó quân nhân, nó biết võ đây. Cô này không kiếm ăn được rồi, anh em mình đi kiếm cái khác thôi. Thôi, về anh ơi. Cô đi đâu mà đi giữa đoạn đường vắng vẻ như này? Tôi là giáo viên. Bây giờ đang được nghỉ hè, tôi đi lên các thôn bản để vận động các em học sinh đi học. À thế cô là giáo viên à? Vâng ạ. Cô dạy lớp mấy? Tôi dạy lớp 1. Nhà tôi cũng ở gần đây. Tôi cũng có người con gái đang học lớp 1, tên là Triệu Khánh Ninh, cô có biết không? Lớp 1 tôi dạy thì không có bé nào tên là Khánh Ninh cả. Anh Thế- có nhầm không? Thế có ở trường cô dạy là có mấy lớp 1? Chỉ có duy nhất một lớp 1 thôi, bởi vì ở đây ít học sinh lắm. Vậy à? Tôi chỉ hỏi vậy thôi. Cô không sao là may mắn lắm rồi. Vâng, tôi cảm ơn anh đã giúp tôi lấy lại chiếc túi. Tôi không sao đâu, cô đi về đi, tôi cũng đi về đây. Chào anh nhé. Tạm biệt cô. Tại sao con mình lại không có trong danh sách học lớp 1 nhỉ? Vợ ơi! Con ơi! Sao nhà mình lại toàn hoa thế này? Vợ ơi! Con ơi! Vợ ơi! Sao con là mình chưa về? Sao nhà cửa mình lại như thế này? Vợ ơi! Vợ ơi! Con ơi! Vợ ơi! Trời ơi! Sao lại thành ra như thế này? Vợ ơi! Con ơi! Vợ tôi đâu rồi? Vợ ơi! Trời ơi. Trời ơi. Không biết chuyện gì xảy ra với gia đình mình rồi.
Chắc chắn đã có chuyện gì xảy ra với gia đình mình rồi. Mình phải đi hỏi hàng xóm xem sao. Mày đang làm gì đấy? Sao giờ này chưa đi chăn trâu? Mẹ để đưa con ăn hết bát cơm này rồi con đi chăn trâu được không ạ? Giờ này còn cơm nước gì nữa? Đi chăn trâu ngay. Không trâu mà đói tao cắt phần cơm của mày. Nhớ lấy, tối nay trâu mà đói thì tao cắt cơm phần mày. Hiền ơi, Dạ ơi, Hào anh về khi nào đấy? Anh mới về hôm nay. Em đang làm gì đấy? Em ra thăm vườn bưởi. Mấy lâu nay sao anh không liên lạc về nhà thế? Mọi người ở nhà lo lắng cho anh lắm đấy. Chuyện kể ra thì dài lắm. Lúc nào anh rảnh thì anh sẽ kể cho em nghe. Hôm nay anh mới về nhà, mà nhà cửa anh thì tan hoang đổ lát, không thấy vợ con anh đâu. Em có biết vợ con anh đi đâu không? Anh lo lắng quá. Em nói ra anh thật bình tĩnh nhá. Vợ anh bây giờ đã đi theo chồng mới rồi, đã đi được 2 năm rồi. Vậy à? Vâng ạ. Chị Mai chị đi lấy chồng mới, vừa trẻ vừa giàu, điều kiện hơn. Xong là con bé nhà anh ấy, em thấy nó khổ lắm. Lớn rồi nhưng mà không được ăn học. Bên đằng nhà chồng không coi con bé ra gì đâu. Em có biết nhà cậu ta ở đâu không? Nhà anh ta ở bên xóm bên ý anh. Tên là gì nhỉ? Anh cứ hỏi nhà anh Duy ý, ở xóm bên ý. Anh biết rồi. Anh cứ bình tĩnh đã, vào nhà em uống nước đã. Thôi, để lúc khác anh vào. Anh đi luôn đây. Anh đi đón con anh đã. Rõ khổ, đi lính có mấy năm thôi về mà vợ đã bỏ đi lấy chồng mới rồi. Mà may anh còn về đấy, để đón con bé về, không thì khổ lắm con bé. Chị Mai chị đi lấy chồng mới, vừa trẻ vừa giàu, điều kiện hơn. Xong là con bé nhà anh ấy, em thấy nó khổ lắm. Lớn rồi nhưng mà không được ăn học. Bên đằng nhà chồng không coi con bé ra gì đâu. Tại sao cô ấy lại đối xử với mình như vậy? Không được, mình phải đi đón con mình đã. Anh ngủ dậy rồi à? Đúng rồi. Con dạy con nghe đâu rồi? Em bắt nó đi chăn trâu rồi. Nó lớn rồi phải làm đi, anh nuôi làm sao mà nó mãi. Vâng, em biết mà, em vẫn bắt nó đi làm mà. Nó cũng lớn rồi còn gì nữa, bắt nó đi làm chứ còn. Anh ơi, hay là sang đầu năm mới em cho con đi học được không? Nó cũng đến tuổi đi học rồi. Bây giờ anh đã cho nó cho ăn cho ở rồi, em lại bảo cho nó đi học thì tiền đâu ra? Ba mẹ con phải ăn no vào nhé. Không là về mẹ và tao. Không biết, có phải nhà này không? Cậu ơi, cho tôi hỏi đấy có phải nhà Duy không? Đúng ạ. Tôi gì đây? Anh đến đây có việc gì? Tôi đến đây để tìm vợ và con gái tôi. Sao anh đến nhà tôi tìm vợ và con gái anh là như nào?
Nghe người ta nói là vợ và con gái tôi đang ở đây. Không có vợ và con anh ở đây đâu. Tránh ra để tôi tìm con gái tôi. Nhà tôi, anh đi đâu? Có chuyện gì thế anh? Anh Hào, anh về rồi à? À, đây là thằng chồng cũ của em đây à? Tôi đã nghe bà hàng xóm kể chuyện về cô. Tại sao cô lại đối xử với tôi như thế? Anh còn trách tôi à? Trong thời gian 3 năm anh đi lính, anh không liên lạc về cho tôi. Một mình tôi vất vả nuôi con, tôi phải đi tìm hạnh phúc mới cho mình chứ. Cho dù tôi không liên lạc về nhà, nhưng tình nghĩa vợ chồng bao nhiêu năm nay, tại sao cô lại đối xử với tôi như thế? Con gái tôi đâu? Anh ra để tôi tìm con gái tôi. Ra đi, đây là nhà tôi. Khánh Linh ơi! Khánh Linh ơi! Khánh Linh! Khánh Linh! Bây giờ thằng chồng cũ em về rồi. Hay là mình cho con bé theo nó, đỡ phải nuôi tốn cơm tốn gạo. Vâng ạ. Con gái tôi đâu rồi? Các người giấu con gái tôi đâu? Con gái anh không đây đâu. Linh ơi! Khánh Linh! Tôi hỏi lần cuối, các người giấu con gái tôi ở đâu? Tao cho nó chăn trâu về bờ sông ấy, ra đấy mà tìm. Tại sao một đứa trẻ nhỏ như vậy mà các người lại cho đi làm việc? Các người có còn là con người không? Mai, xem bảo thằng chồng cũ anh hiền lành lắm, mà nay nó hung dữ đấy. Thôi kệ nó đi anh, cho nó đón con đi, mình đi vào nhà đi. Khánh Linh ơi! Khánh Linh! Khánh Linh ơi! Khánh Linh ơi! Nên độc ai mà đồng bộ thế chắc mình nhờ bố ấy mình nhầm thôi. Khánh Linh ơi! Khánh Linh ơi! Bố ơi, con nhờ bố quá. Cậu ơi, cho tôi hỏi tí. Cậu có thấy đứa trẻ con nào cao bằng tần này, khoảng 7-8 tuổi đi chăn trâu ở đây không? Trong lúc tôi đi làm tôi thấy một đứa trẻ đang chăn trâu ngoài kia, đằng kia kìa anh ơi. Vâng, tôi cảm ơn nhé. Anh ta đi đâu mà vội vàng thế? Không biết khoa chín trên mình đói quá rồi. Nhờ bố quá, sao bố không về tìm mình nhỉ? Chắc bố quên mình rồi. Khánh Linh ơi!
Khánh Ninh ơi! Bố. Bố. Bố con nhớ bố lắm. Bố xin lỗi, bố cũng nhớ con lắm. Nhưng bây giờ bố mới về được. Từ bố con rồi, hôm nào con cũng mời bố. Bố xin lỗi, bây giờ bố đã về rồi. Từ bây giờ bố không đi đâu nữa. Bố sẽ ở nhà với con nhé. Con nhìn đi. Con đừng khóc nữa. Bố bảo bố là không được bỏ con ở lại một mình nữa nhé. Bố lấy danh dự của một người lính hứa với con là từ bây giờ bố sẽ ở nhà với con. Bố nhớ con lắm. Con đang làm gì ở đây? Con mẹ bắt con đi chơi treo, con đòi quà con tiện rửa mũ của Hội An. Được rồi, con nhìn đi. Bây giờ bố đưa con ra rửa mặt đã nhé. Con nhìn đi, rửa mặt cho con nhé. Để con mình lên đây nói chuyện nhé, trước mắt nói chuyện. Bố buộc tóc cho con nhé. Vâng ạ. Bây giờ bố lấy bánh mì cho con ăn nhé. Vâng ạ. Không có đói không? Có ạ. Con ăn bánh mì. Ngon không? Có ạ. Ăn nhiều nhé. Bây giờ bố lấy nước cho con uống nhé. Vâng ạ. Con uống nước đi. Con cảm ơn bố ạ. Mấy năm nay ở nhà con có ngoan không? Có ạ. Con có nghe lời mẹ không? Có ạ. Ngoan lắm. Bố ơi, bố về rồi cho con ở với bố nhé, ở nhà mới không được vui. Bố hiểu rồi. Bố xin lỗi. Trong thời gian qua bố đã không chăm sóc được con. Bây giờ bố sẽ có con gái nhé. Trong 3 năm qua con gái có lớn lên là không? À, chắn bố cõng nào. Nào, con lên đây. Bây giờ bố sẽ đi tìm đất để làm nhà nhá. Bố ơi, cho con đi bộ. Thế con đi bộ nhá. Vâng ạ.
gì không cháu ơi? Cháu mua bộ quần áo cho trẻ con. Vâng. Em chọn đi. Dạ vâng. Có thích bộ nào con chọn đi. Đẹp mà bố ạ. Con chọn đi. Đưa bố thử xem. Thế bộ này vừa đấy con ạ. Con thấy đẹp không? Con cầm vào em lấy bộ này đi. Chọn một bộ thế nhá. Có thích bộ này không? Vừa đấy. Đẹp đấy. Vậy mình mua 2 bộ này con nhé. Vâng ạ. Con có mua thêm không? Không, bố ạ. Cô ơi, cháu lấy 2 bộ quần áo này. Đấy chọn thấy được rồi gì? Dạ vâng ạ. Bao tiền ạ? Hai bộ đẹp quá nhỉ. Lấy 2 bộ ạ. Bộ Dạ vâng. 150 nhá. Cháu gửi tiền. Tiền nhá. Cảm ơn. Bây giờ bố đưa con đi mua dép nhé. Vâng ạ. Để bố đưa quần áo vào đây nhé. Còn gì? Đưa cho em 2 bát bún. Em ăn bún gì em nhỉ? Cho em một bún chả và một bún gà đi. Rồi thì sẽ có bún nữa. Bố ơi, lâu lắm rồi con không được ăn. Có nhiều, có kiểu không? Gì thế? Bố con xong rồi. Đây cấm nhỉ? 10.000 cái này ơi. Bố ăn xong rồi. Cái đấy thì gặp Ngọc với Tùng. Em lại không hộ. Chỉ là đi ra đồ ăn thôi, con đeo theo cả một đứa của đứa thế kia. Phần cơm này tôi không ăn nữa, lập tức Bây mang giờ tiền ra cho tôi ngay. bố sẽ trả tiền cho bố con đi về nhà nhé. Đồ ăn được giao đến đúng giờ. Rồi tôi làm con gà. Chứ em gửi tiền. Cái gì nấu cơm với Hà đã không thể trả. Bây giờ làm cơm đâu làm.
Mình sẽ chủ động. về công ty. Cảm ơn anh nhiều ạ. Anh cứ yên tâm, tôi nhất định sẽ cố gắng làm thật tốt công việc này. Một bí để Cao chị Thiên Thiên, Chúng ta đi. cái tên này tạm chấp nhận. Nhưng mà tính cái kia đi, con rau đi. bằng con vậy thôi, bằng trợ lý Cho con rau đi. tất cả đều được giúp trẻ em cao cấp. À, này. Đang em thích cái rau. Mình có con tôm nó bán nhưng mà nó học không ngon. Nó độc Bây giờ rau mình về nhà mình nhé. em thấy thì không thấy. Con một chân thôi. Lên sang về nhà nhé. Bố ơi, đến nhà của chúng ta rồi. Ừ, bố biết rồi. Bây giờ chúng ta đi về nhà nhé. Con đi cẩn thận với lãi nhé. Bố ơi, lâu rồi cô không về nhà. Sao ngôi nhà hoang tàn thế? Ừ, bố biết rồi. Ngày mai bố sẽ sửa sang lại cho thật đẹp để bố con mình cùng ở nhé. Vâng ạ. Con ngồi đây. Bây giờ trời cũng tối rồi. Bố sẽ mắc võng cho con ngủ tạm ở đây một đêm. Xong là ngày mai bố sẽ dọn dẹp để có một ngôi nhà đẹp cho con ở nhé. Vâng ạ. Bây giờ bố sẽ lấy quần áo cho con đi thay. Đây, con đi thay quần áo đi. Vâng ạ. Mắc võng cho con bé nằm ở đây đỡ mụn. Tạm thời tối nay con mình sẽ ngủ đây. Ngày mai mình sẽ sửa lại ngôi nhà thật này để có chỗ ở cho con. Đi ra đây để bố lấy nước bố rửa mặt cho con nhé. Con ngủ đi.
Con rửa đi. Nào, con tự rửa mặt đi. Bây giờ con đi võng ngủ nhá. Lát nữa bố sẽ tìm chỗ ngủ sau. Đi lên võng ngủ đi, không nhiều muỗi lắm con. Đây là chỗ ngủ. Cái này mình xây vịt thì được. Con nằm chơi một lát rồi ngủ nhá. Mấy hôm nào gia đình còn hạnh phúc bên nhau, mà từ đây vợ mình đã đi lấy chồng mới. Lòng người thay đổi thật nhanh, nhà cửa thì tan hoang đổ nát. Chán thật, cháo được còn ít nào. Sao nhà mình mua lại có khói nhở? Hay là có ai ở nhở? Ôi thôi không được. Không biết ai ở nhà mình chứ nè. Anh kia, anh làm gì nhà tôi đấy? Cô là ai? Tôi là chủ nhân ngôi nhà này. Sao cô lại nhận ngôi nhà này là của cô là như nào? Ôi giời ơi, tôi mua ngôi nhà này lâu rồi, anh không biết à? Cô đã mua ngôi nhà này rồi ư? Ai là người bán cho cô? Tôi mua của cô Mai. À, tôi nhớ ra anh rồi. Anh là đi lính xong rồi mất tích mấy năm nay đúng không? Trời ơi, vợ nó đi theo trai rồi, nó bán ngôi nhà này cho tôi 2 năm nay rồi. Giờ anh mới biết à? Tôi không tin là vợ tôi đã bán ngôi nhà này rồi. Cô có giấy tờ gì không? Có chứ. Anh đợi tôi một tí, anh không có được đi đâu đâu đấy. Tôi về tôi lấy giấy tờ cho anh đợi tôi đấy. Phải chăng cô ấy đã bán ngôi nhà này thật rồi sao? Mình không nghĩ là cô ấy lại làm như vậy. Ngôi nhà này là kỷ niệm của mình và vợ đã gây dựng lên. Chẳng nhẽ là cô ấy bán thật sao?
là vợ anh bán cho tôi không? Anh xem cho kỹ vào. Đây đúng là chữ ký của cô ấy rồi. Vậy là cô ấy đã bán ngôi nhà này thật sự sao? Đấy tôi bảo rồi mà, anh xem cho kỹ đây. Mấy năm nay tôi không về nhà, tôi không biết là vợ tôi đã bán ngôi nhà này cho cô. Thì bây giờ anh biết rồi thì anh dọn ra khỏi nhà tôi không chứa chấp bố con nhà anh đâu. Hay là cô cho tôi ở đây một thời gian, tôi đi kiếm tiền rồi chủ lại ngôi nhà này. Tại vì ngôi nhà này rất nhiều kỷ niệm đối với tôi và con gái. Không được đâu. Anh có xin thế xin nữa tôi cũng không cho anh ở đây đâu. Bởi vì ngôi nhà này họ đã đặt cọc và ngày mai họ sẽ đến để làm giấy tờ rồi. Tôi không cho anh ở được. Chị đừng bán ngôi nhà này được không? Vì ngôi nhà này có rất nhiều kỷ niệm với tôi. Tôi sẽ cố gắng đi làm để chủ lại ngôi nhà này. Ngôi nhà rách này thì làm gì có kỷ niệm. Thôi tốt nhất anh dọn đi ra khỏi nhà tôi. Nhìn anh như này biết bao giờ mới có tiền mà chuộc lại ngôi nhà. Không nói nhiều. Anh đi luôn cho tôi cái. Cầm đồ đi đi. Chị đừng vứt đồ của tôi nữa. Bố con tôi sẽ đi. Chị cho tôi xin 10 phút để tôi dọn dẹp đồ và gọi con gái tôi dậy. Rồi chúng tôi sẽ đi. Anh còn có cả con gái nữa cơ à? Con gái tôi đang ngủ trong nhà. Tôi không muốn con bé biết chuyện này. Chị cho tôi 10 phút rồi bố con tôi sẽ chuyển đi. Thôi được rồi, anh vào gọi con gái anh đi. Dọn dẹp đi rồi bố con đi nhá. Tí tôi quay lại đấy. Tôi cảm ơn. Con gái ơi, Dạ bố. con gái dậy đi, trời sáng rồi. Bố kéo màn cho con dậy nhé. Dậy đi con. Nào con đi xem nào. Đi ra đây rồi, bố có chuyện muốn nói với con nhé. Con chờ bố mày. Con rửa mặt rồi à? Ừ. Thế con ngồi xuống đây, bố có chuyện muốn nói với con. Bố cho đáp lại cho con nhé. Bố ơi, bố có chuyện gì muốn nói với con thế? Bây giờ chúng ta không thể ở đây được nữa rồi. Mẹ con đã bán ngôi nhà này cho người ta. Bây giờ bố con mình phải chuyển đi. Ngôi nhà này không còn thuộc về bố con mình nữa. Bố ơi, tại sao mẹ lại bán căn nhà này? Thế bây giờ bố con mình ở đâu? Bố cũng không biết nữa. Nhưng bây giờ người ta không cho ở ngôi nhà này nữa rồi. Bây giờ bố sẽ dọn dẹp đồ đạc rồi bố con mình đi nhé. Vâng ạ. Con ngồi đây chờ bố nhé. Vâng. Đi, chúng ta đi thôi con.
mỏi chân không? Không ạ. Bây giờ bố sẽ đi mua cái gì cho con ăn sáng nhé. Con đói bụng chưa? Bà ơi, bán cho cháu cái bánh gì? Chọn đây. Con thích ăn cái bánh gì? Cho. Con nấu sữa nào để bố lấy này? Nhưng mà sữa này đấy. Bà ơi, kia cho cháu với. 3.000. Để cho bà cho đi đây. Con đi nhé. Ra tiền ngủ nghỉ rồi ăn nhé. Đây, con ngủ nghỉ ở đây đi. Ăn cái gì đây? Ngủ sữa. Bố ơi, bố không đói à? Không đói, con ăn đi. Vâng ạ. Bố, thế bây giờ chúng ta đi đâu? Bây giờ bố sẽ dẫn con về nơi mà bố sinh ra. Về đấy bố sẽ nhờ bà Kết giúp đỡ. Con có nhớ bà Kết không? Có ạ. Chắc chắn trong khoảng thời gian này bố con mình sẽ vất vả. Con cố gắng lên nhé. Vâng ạ. Chỉ cần được đi về bố vất vả như thế nào, con cũng chịu được. Ngoan. Bây giờ chúng ta đi tiếp nhé. Vâng ạ. Đi tiếp thôi.
Kết ơi. Hào là cháu về đây bao giờ thế? Cháu vào đây uống nước. Dạ vâng ạ. Hai bố con về lúc nào thế? Cháu mới về bà. Thế con ngồi Vào đây đây. uống Con chào nước. bà đi. Chào bà. Vào đây uống nước nha. Đấy, cháu về lúc nào đấy? Khi lâu lắm chẳng nghe tin về cháu rồi, bây giờ mới thấy cháu về đến đây chơi, bác mừng quá. Dạ vâng ạ, cháu mới về được vài hôm ạ. Cháu bị thất lạc ở trên đảo 35, cũng may là có người đưa cháu về thì cháu mới về được ạ. Cháu về là tốt quá, không may là cháu về thì nghe thông tin mẹ nó ấy đi, bây giờ cháu về cháu dẫn đứa trẻ đi cho nó đỡ phải vất vả. Dạ vâng ạ. Nếu nói như vậy thì bà cũng biết hoàn cảnh gia đình cháu rồi. Cháu cũng không nghĩ vợ cháu lại là người như thế. Cũng rất là may là cháu về được để đón đứa trẻ đi. Không thì con gái cháu cũng vất vả. Không nghĩ là vợ cháu tính như thế. Dạ vâng ạ. Bà uống nước đi ạ. Lần này cháu về, cháu cũng mới biết được là vợ cháu đã đi lấy chồng. Và ngôi nhà của vợ chồng cháu ở thì vợ cháu cũng đã bán đi rồi. Bây giờ cháu đến đây, cháu nhờ bác xem bác có thể giúp cho bố con cháu mượn một mảnh đất để dựng một ngôi nhà mới để ở không ạ? Trước khi bố mẹ cháu mất muốn để lại một mảnh đất ở đây, bây giờ bác vẫn trồng tre rồi. Nhưng mà cháu cần thì bây giờ cháu vẫn về lại làm một căn nhà ở đây cũng được. Dạ vâng, vậy thì tốt quá. Cháu cảm ơn bác. Thật sự hai bố con cháu bây giờ rất cần một mảnh đất để dựng nhà. Nếu mà có gì thì cháu cần cái gì bác giúp được thì bác giúp cho cháu. Dạ vâng ạ. Thôi hai bố con uống nước đi, tí nghỉ ngơi một tí, tí nữa đi xem chỗ nào cái khu đấy dựng nhà thì dựng chỗ nào nên làm thì làm. Dạ vâng ạ, cháu cảm ơn bác ạ. Bà uống nước đi ạ. Con mời bà uống nước. Con uống nước đi. Thế bây giờ bác dẫn hai bố con đi xem mảnh đất đấy thì dựng nhà, thế tí nữa về lại quay lại về đây ăn cơm nhé. Dạ vâng ạ. Dạ, đi nữa con. Đi con. Đây này, còn mảnh đất ở đây này. Cháu 1 hecta đất đấy, cháu muốn làm ở chỗ nào thì làm. Cháu nhìn thấy chỗ nào đẹp thì cháu dựng nhà nhé. Dạ vâng ạ. Đấy, bây giờ hai bố con ở đây xem nhé, xem chỗ nào đi làm nhà thì làm, thì bác về nấu cơm nhé, tối nay hai bố con về ở đấy ăn cơm nhé. Dạ vâng ạ. Dạ. Thì lát nữa cháu về ạ. Đi, bố con mình đi xem chỗ dựng nhà đi. Bố ơi, thế chúng ta làm nhà ở đâu? Bây giờ để bố tìm chỗ đấy nhá. Chúng ta ra ngoài kia xem nào. Bố sẽ tìm chỗ nào đẹp nhất để dựng nhà nhé. Bố thấy chỗ này đẹp đấy. Khả năng bố con mình sẽ dựng nhà ở đây. Bây giờ bố con mình về nhà bà Kết ăn cơm đã nhé. Xong rồi chiều bố con mình sẽ lên dựng nhà.
Em My ơi, Bố ơi. bố bảo này, bây giờ bố phải dọn dẹp để làm nhà. Ở ngoài kia bố thấy có mấy đứa trẻ bằng tuổi con đấy. Con đi ra đấy chơi đi nhá. Ơi hay là để con giúp bố làm nhà. Gái ngoan đấy, không cần đâu, bây giờ bố tự làm nhà được. Con cứ đi chơi đi, rồi lát nữa bố ra bố đón nhá. Vâng ạ. Thế con đi chơi cẩn thận nhá. Vâng ạ. Bây giờ mình sẽ làm một nhà thôi.
phải đi nấu cái gì cho con gái mình ăn đã. Hôm nay mình cho con gái ăn tạm mì đã. Ngày mai sang nhà thì mình nấu đồ ăn ngon cho con sau. Thôi trời cũng tối rồi, chị về với bố chị đây. Thôi chị về đây. Ngày mai chưa tiếp nhà chị nhá. Chắc chắn rồi đấy. Lát nữa mình sẽ mắc võng cho con gái ngủ tạm ở đây một đêm. Bố ơi, con đi chơi về rồi đây. Con đi chơi về nhà. Vâng. Đi ra đây bố rửa mặt cho nhé. Vâng. Rửa tay cho xong rồi bố nấu ăn rồi bố con mình cũng ăn nhé. Vâng. Đi ra đây bố rửa mặt cho. Lần sau con đi chơi cẩn thận nhé, mũi đốt con nhiều lắm đấy. Vâng. Mũi đốt hết vào tay con này. Con tự rửa mặt đi. Vâng. Nào rửa lần nữa này. Rửa cho sạch đi con, nào rửa đi. Được rồi. Bây giờ bố sẽ dọn chỗ con ngủ ở đây nhé. Xong là bố nấu mì, tối nay bố con mình ăn tạm mì nhé. Ngày mai bố làm được xong cái nhà đẹp thì bố nấu đồ ăn ngon cho con nhé. Bố ơi, bao giờ bố làm xong nhà vậy? Bố sẽ cố gắng làm xong sớm nhất có thể con ạ. Để bố con mình có nhà ở nhá. Vâng ạ. Bố ơi, bố có cần con giúp gì không bố? Bố không cần đâu con, bố tự làm được. Vâng ạ. Mình sắp có nhà để về ở rồi. Con thích ăn nhiều muối ít muối? Thích muối thôi ạ. Ừ. Wow, ngon quá bố ơi. Thôi ngồi đây đi. Để bố pha nước xong là bố con mình cũng ăn nhé. Vâng ạ. Con thích ăn nhiều nước ít nước nhỉ? Nhiều nước ạ. Được rồi, chờ một lúc nữa rồi mì tôm chín con nhá. Vâng ạ. Tối nay bố sẽ làm chỗ này để ngủ tạm cho con nhá. Vâng ạ. Ngày mai bố làm xong nhà, bố cố gắng sẽ làm xong nhà thật sớm nhất có thể. Để cho con có một chỗ ở đàng hoàng nhá. Bố ơi, bố làm việc phải biết giữ sức khỏe bố mẹ thì bố nghỉ ngơi đi. Ừ, bố biết rồi. Con gái bố hiểu chuyện lắm. Bố sẽ cố gắng giữ gìn sức khỏe để chăm sóc và nuôi dưỡng con gái nhá. Vâng ạ. Mì cũng sắp chín rồi đấy. Bây giờ để bố đi treo đèn rồi bố con mình ăn mì nhá. Vâng ạ. Con ngồi đây chờ bố.
chín rồi đấy, con ăn đi con. Vâng ạ. Cẩn thận bỏng nhá. Bố ơi, bố cũng ăn đi. Bố cũng ăn luôn đây. Con ăn nhiều vào nhá. Vâng ạ. Bây giờ con cứ ngồi đây con ăn đi nhá. Vâng ạ. Bố ăn xong rồi, bây giờ bố đi làm chỗ cho con ngủ nhá, bố con mình ngủ. Tối nay con sẽ ngủ vắng nhá. Bố ơi, con ăn xong rồi. Ở đây chờ bố tí. Nào, ra đây bố rửa mặt cho nào. Rửa mặt rồi đi ngủ nhá. Vâng ạ. Ra đây bố rửa mặt cho. Nào, đây. Ở đây nhiều muỗi lắm con ạ. Con lên võng làm nhá. Bố làm cái mái cho con. Ở đây nhiều muỗi lắm con ạ. Vâng ạ. Rồi, các bạn đây. Bạn làm đi, bạn làm có đỡ muỗi lắm. Bây giờ con đi ngủ đi con ạ. Bố cũng đi ngủ đi. Để bố làm nốt cái mái này cho con, xong là mái che này cho con, xong là bố cũng đi ngủ nhá. Vâng ạ. Bố chúc con ngủ ngon nhá. Con ngủ đi nhá.
không thể để cho con gái mình ngủ ở ngoài trời như này được. Mình phải cố gắng hoàn thiện ngôi nhà này càng sớm càng tốt.
Cuối cùng mình đã làm xong cái lên nhà. Bây giờ chỉ cần dựng nhà lên là hai bố con có thể ở thôi. Mình sẽ làm mẫu nhà giống như này. Bố ơi, ngủ dậy rồi. Ngủ dậy rồi à? Ra đây bố rửa mặt cho, xong bố có chuyện muốn nói với con. Tối qua con ngủ ngon không? Con tự rửa mặt đi. Rửa lại một lần nữa cho sạch đi con. Thế thằng Hào nó làm nhà xong chưa? Sắp đến mưa báo rồi. Thì nhớ đi xem đón thằng bé về đây ở. Đi, bố con mình ra đây nói chuyện. Bố ơi, bố có chuyện gì muốn nói với con thế? Bây giờ mùa mưa sắp đến rồi con ạ. Bố phải tranh thủ làm ngôi nhà này xong thật nhanh. Không là mùa mưa đến là bố con mình không có nhà ở. Thì bây giờ bố đưa con sang nhà bà Kết. Con ở với bà Kết một vài hôm nhé. Xong là bố làm xong nhà thì bố sẽ sang đón con về. Bố nhớ giữ gìn sức khỏe nhé. Bố biết rồi. Con ở nhà bà Kết con phải thật ngoan đấy nhá. Vâng ạ. Đi, con đi. Bà Kết kìa con. Con chào bà ạ. Con phải ngoan cũng nhiều thôi. Hai bố con đi đâu đấy? Dạ vâng ạ. Cháu đang định đến nhà bà. Bà định đi đến chỗ cháu xem cháu làm nhà thế nào. Thì đến mùa mưa gió này đi đón Khánh Linh về ở với bà. Cho cháu làm nhà cho nó ổn định đã. Dạ vâng ạ. Cháu cũng đang định đến nhà bà để nhờ bà trông giúp Khánh Linh mấy hôm để cháu tập trung vào làm nhà vì mùa mưa bão sắp đến rồi. Mà cháu sợ con bé nó ở ngoài trời nó bị ốm. Cháu cứ yên tâm về làm nhà đi cho Khánh Linh cho bà trông cho nhá. Dạ vâng ạ, cháu cảm ơn bà. Con đi ở với bà mấy hôm nhá. Vâng ạ. Ừ. Con chào bố. Nhớ nghe lời bà nhá. Vâng ạ. Chào nhá. Dạ vâng ạ, hai bà con về ạ.
tận dụng làm tre khô này, về nhà sẽ dễ làm hơn.
2 cái cột như này là đủ rồi. Bây giờ mình đi kiếm tre để làm phần mái nhà. Mình nhớ bố quá, không biết bố làm trong nhà chưa? Bố có mệt không? Mình phải phơi bà chỗ mong này thôi. Sao con dậy sớm thế? Con nhớ bố quá bà. Cứ ngoan ở đây với bà nhá. Vài hôm bà bố làm nhà xong đã thế bố sẽ ra đón con nhá. Vâng ạ. Nấu cháo cho con ăn nhá. Vâng ạ.
mình đi nhà luôn.
ăn đi, bà còn nhiều lắm. Vâng ạ. Con có ăn hay không? Bà lại gọt thêm cho con ăn. Không ạ, con ăn no rồi ạ. Ừ. Bà ơi, có thể cho con mấy quả xoài để mang lên cho bố được không ạ? Đây đợi bà về lấy cho nhá. Vâng ạ.
Mình phải mang những quả dày này cho bố ăn mới được. Để bố làm nhà để ở. Yeah, mình sắp có nhà rồi. Ôi, con về rồi. Đi ra đây. Sao con không ở bên bà chơi? Lúc nào bố làm xong nhà thì bố sang bố đón. Con thấy ở nhà bà có mấy quả xoài ngon, con mang sang cho bố ăn lấy sức làm nhà. Đây xoài đây à? Và Cảm ơn nhé. Mấy hôm nay con ở nhà bà có ngoan không con? có à, hôm nay bà còn tốt với con lắm ạ. Thế bố có mệt không? Bố không mệt đâu. Bố đang cố gắng làm ngôi nhà này xong thật nhanh để bố con mình cũng ở. Bây giờ bố đi rửa tay xong bố bóc xài cho bố con mình ăn nhá. Vâng ạ. Wow, ngôi nhà to và đẹp quá. Con có thấy ngôi nhà đẹp không? Có ạ. Bố làm sắp xong rồi đấy. Con ra đây ăn xoài nào. Vâng ạ. Không dùng đây. Vâng. Này con ăn xoài đi. Vâng ạ. Bố ơi, bố cũng bắt xoài ăn đi. Ừ, bố ăn đây. Phải ngọt con nhỉ? Ăn đi. Bây giờ trời cũng sắp tối rồi. Con lại về nhà bà nghỉ ngơi đi nhá. Lúc nào bố làm xong nhà thì bố sẽ sang đón con sau. Vâng ạ, nhưng mà bố làm việc bố vẫn phải giữ gìn sức khỏe nhé. Bố biết rồi. Con nhớ ngoan ngoãn rồi nghe lời bà nhé. Vâng ạ. Hay là để bố đưa con về nhà bà nhé. Thôi bố ở đây cứ làm đi, con tự về được ạ. Thế thì bố dẫn con ra cửa cổng nhé. Vâng ạ. Con về đến nhớ nghe lời bà nhá. Vâng ạ, con chào bố, con về. Con về đi.
vào đây như chó à? Dạ. Con vào đây chơi và được ngồi ghế. Con lên đây ngồi ghế này. Con bế con chó lên ghế ngồi, con ngồi đấy mỏi chân. Dạ con thấy đẹp quá. Cháu được thích không? Có ạ. Hôm nay bà cho con chó nhá. Con cảm ơn bà. Bây giờ chị gọi em là Lu nha. Khi nào bố đến đón chị thì em ở với chị nhé. Nhà này cũng xong rồi đấy. Bây giờ mình phải đi đón con về, không thể gửi nhà bà mãi được. Nói cho bà. Bố! Bố ơi con nhớ bố lắm, bố có mệt không? Bố nhớ con á, bố bế nào. Chúng ta đi vào nói chuyện với bà đi. Chúng ta đi vào đây ngồi với bà nhá. Cháu ngồi đây uống nước. Dạ vâng. Hai bà cháu đang làm gì đấy ạ? Ở nhà chơi thôi. Cháu uống nước đi. Dạ vâng ạ, cháu cảm ơn ạ. Cháu làm nhà xong chưa? Dạ, cháu làm nhà xong rồi ạ. Thì hôm nay cháu đến đây cháu xin phép bà để đón con gái cháu về ở ngôi nhà mới ạ. Thế là tốt quá rồi. Là mình cho hai bố con cháu quá, cháu đã làm xong nhà rồi. Dạ vâng ạ, cháu cảm ơn bà. Thứ nhất là về mảnh đất, và thứ hai là mấy ngày hôm nay bà đã giúp cháu trông con gái ạ. Thì hôm nay cháu làm xong nhà rồi, thì cháu xuống đây cháu xin phép bà là cho cháu đón con gái về ạ. Bây giờ nhà cháu có nhà ở tốt quá rồi. Bây giờ cũng muộn rồi ạ, thì bà cho cháu xin phép là đi được đón Khánh Linh về ạ. Chờ bác một chút nhé, cho bác đi lấy một tí quà cho cháu đã. Dạ vâng ạ, cháu cảm ơn ạ. Bố ơi thấy nhà mới như thế nào? Nhà mới đẹp lắm con ạ, có cả bếp, cả nhà rồi. Lát nữa con về nhà con xem nhé. Vâng ạ. Bà đã hứa cho Khánh
bánh mì con chó nhá. Dạ vâng ạ, cháu cảm ơn bà. Đấy, có đúng hoa quả con mang về ăn đấy. Vâng ạ, cháu cảm ơn bà rất nhiều. Mà bà thật sự tốt về hai bố con cháu ạ. Nếu như không có bà thì không biết là bố con cháu bây giờ ở đâu nữa. Con không có gì đâu, cũng buồn là hai bố con cứ về đi, có cái gì khó khăn thì chúng đây có gì bà giúp, làm điều là bà giúp cho. Dạ vâng ạ, cháu cảm ơn bà. Con về nhá. Con chào bà, con về ạ. Hai bố con cháu về đấy ạ. Cháu tạm biệt bà. Thì hai bố con đi nhá. Hai bố con đi nhá. Chúng ta và chúng cháu lại về nhà mới nhé. Chào bún nó ngon quá, mình phải ăn 2 bát mới được. Con thấy xong rồi à? Thế con ở đây. Cho bố một lát nhé. Bố đi rửa tay đã. Con gái ơi, vào đây bố bảo nào. Bố hỏi con gì đấy? Bố hỏi con là con có thích đi học không? Có ạ, nhưng con ở với mẹ không cho con đi học. Bố cũng biết là con bị muộn học mất 1 năm so với các bạn rồi. Bây giờ bố sẽ đưa con đến trường để xin nhập học, xem tình hình như thế nào nhé. Vâng ạ. Bây giờ bố sẽ dẫn con đi một cặp sách với lại mua bút để xin nhập học nhé. Vâng ạ. Thế bây giờ chúng ta đi nhé. Vâng.
bây giờ là mùa hè, con bị chậm mất một năm học rồi. Bây giờ bố vào hỏi cô giáo xem có cách nào giúp con học thêm để con có thể theo được kịp bạn bè nhé. Chào cô, rất vui khi gặp lại cô. Cô dạy ở đây à? Vâng, tôi dạy ở đây. Anh đưa con gái đi đâu đây? Vâng, như lần trước tôi đã nói với cô rồi. Đây là con gái tôi, tên Triệu Khánh Linh. Lần trước tôi có hỏi cô là con gái tôi tại sao là không có tên trong danh sách lớp 1 ấy. Thì tôi đi về thì tôi cũng biết là con gái tôi chưa được đi học. Thì hôm nay tôi đến trường hỏi xem có cách nào có thể giúp con tôi để có thể theo kịp các bạn khi vào năm học mới không? Hóa ra đây là Khánh Linh con gái anh ạ. Tôi cũng đã nhiều lần đến nhà vận động để cho cháu đi học, nhưng mà mẹ của cháu không cho cháu đi. Tôi không có cách nào khác cả. Vậy à? Vậy là cô đã biết về con gái tôi rồi. Thì hôm nay tôi đến trường, trước mắt là gặp cô. Thì cô có cách nào có thể giúp cho con bé có thể được đi học thêm hay là gì đấy để con bé có thể theo cùng các bạn là cùng trang lứa được không? Vâng, bây giờ thì đang là nghỉ hè thì tôi có mở một lớp dạy miễn phí cho các cháu đi học chậm và những bé có hoàn cảnh khó khăn. Nếu mà anh có muốn cho cháu đi học thì tôi sẽ cho cháu vào lớp học cùng các bạn cho kịp tiến độ với các bạn năm học mới. Vậy thì tốt quá rồi. Thế thì bây giờ tôi sẽ đi mua cặp sách và đồ dùng học tập cho bé, rồi tôi sẽ dẫn bé trở lại đây. Tôi cảm ơn cô nhiều nhé. Cặp sách nhanh lên con ạ. Sắp đến giờ cô giáo vào học rồi. Chị ơi, ở đây có bán cặp sách cho học sinh không nhỉ? Cặp sách đây rồi, con chọn đi. Con thích màu nào? Thích màu hồng này. Lấy cái này nhé. Để bố đeo thử cho con nhé. Đẹp đấy con ạ. Lấy màu này nhá. Đi ra để con chọn nhé. Chị ơi, em lấy cái này ạ. Chị ơi, em lấy cái cặp sách này. Cũng chọn màu hồng đẹp đấy. Cái này 150 em ạ. Dạ vâng ạ. Đây, anh cầm đây. Con cầm. Đấy, em gửi tiền chị. Em cảm ơn nhé. Rồi, anh cảm ơn anh một con. Em đi đây. Đồ rất đẹp đấy. Bây giờ của con mình đi mua sách vở nhá. Bây giờ bố sẽ đưa con vào cô giáo, nhưng mà con đi học ngoan đấy nhá.
đã mua đầy đủ dụng cụ học tập cho con bé rồi. Nếu như có thiếu gì thì cô bảo tôi thì tôi sẽ mua sau. Được rồi, anh cứ yên tâm đấy. Có tôi ở đây tôi sẽ bảo ba anh sẽ học. Đi vào lớp với cô nhé, cảm ơn các bạn nhé. Con đi học ngoan nhá. Con chào bố. Ừ. Vậy là con gái mình đã được đi học rồi. Cậu ơi, cho tôi hỏi chút, ở đây có bán dây điện với dây nước không? Có. Anh cần mua những loại gì? Tôi cần mua 100 mét dây điện, 50 mét dây nước, 2 cái bóng, ổ cắm và cầu chỉ. Cậu lấy giúp tôi với. Anh chờ tôi một tí, tôi đi lấy cho. Của anh đủ rồi đấy. Anh xem lại đi. Để tôi kiểm tra xem. Đủ rồi đấy. Của tôi hết bao nhiêu tiền nhỉ? Của anh hết là 550. Tôi gửi. Tôi cảm ơn nhé. Tôi về đây.
Chờ cái này khô rồi mình hoàn thiện sau. Bây giờ mình đi xây lốt cái bậc hè đã.
bữa khô mình sẽ đặt cái mặt bàn này lên. Bây giờ mình phải đi kiếm cái gì để tối nấu cơm đã. Chỗ này khả năng có cá đấy. Mình phải tát xuống xem.
Muộn rồi đấy, mình phải tranh thủ làm chỗ cá này sạch sẽ để còn đi đón con nữa. Không biết là bây giờ mấy giờ rồi nữa. Mình thấy trời có vẻ muộn muộn rồi. Mình phải đi nhanh để đón con gái về thôi. Sao bây giờ bố vẫn chưa đến đón mình? Thế Minh chưa về à? Dạ, con đang chờ bố đến đón. Chắc là bố đang bận việc gì rồi. Chắc là bố con sẽ đang chạy về đón con rồi đấy. Thế cô ở đây đợi chúng con nhé. Tôi không về nhưng con về ở thêm một chút được. Ở đây một mình về bán nhiều. Cô đợi chúng con một chút được. Con đợi bố lâu chưa? Một lát thôi ạ. Ừ, chúng ta đi ra chào cô giáo rồi về này. Vâng ạ. Tôi chào cô giáo. Tôi xin lỗi vì không có phương tiện di chuyển nên hôm nay tôi đến hơn nữa. Với cả là tôi có một việc bận. Không có gì đâu, tôi với cháu cũng mới đợi một lúc thôi. Lần sau anh cứ cố gắng là tầm 4 giờ chiều là đến cổng trường của cháu là được. Cô giáo cho tôi hỏi chút, tình hình ngày đầu tiên con gái tôi đi học tốt không? Liệu có theo kịp được các bạn không cô giáo? Mấy buổi đầu đi học anh cháu mới làm quen mặt chữ với số. Anh cứ yên tâm mà từ từ cháu sẽ tiếp thu và theo được kịp các bạn thôi. Anh về nhà cho cháu ôn bài học bài nhiều hơn. Có gì mong cô giáo chỉ bảo giúp con gái tôi. Tôi về tôi sẽ bảo thêm con bé học bài ở nhà. Thế nhưng học bài thêm rồi nhé. Con chào cô giáo thì để đã về này. Nhé. Tạm biệt con.
vất vả. Con lên Linh dặn à? Để sắp mưa rồi các con ạ. Bây giờ về bố nấu cơm cho con ăn nhá. Vâng ạ. Mình cất thật sang tí nhá. Bố nấu cơm nhá. Hai vợ đi đâu về đấy? Chú chó vẫn chưa quen nhà đâu con ạ. Để bố xích nó lại nhá. Vâng ạ. Đi ra đây nào. Bố buộc ở đây cho nó quen nhà đã rồi hãng thả nó ra. Vâng ạ. Con ở đấy chơi với chú chó đi nhá. Để bố đi nấu cơm rồi bố con mình cùng ăn. Bố ơi, bố còn con làm gì không? Con hộ bố vặt rau đi nhá. Vâng ạ. Rau của bố để kia kìa. Vâng. Và đi xong lát nữa bố hộ nhá. Vâng ạ. Con ngồi lên đây. Con ngồi đây. Để về bố giúp con vặt rau nhá. Vâng ạ. Hôm nay cô giáo dạy con những cái gì? Hôm nay cô giáo dạy chúng con đánh vần với cả viết chữ ạ. À thế à. Thế hôm nay con lên trường có quen được thêm nhiều bạn mới không? Có ạ. Con đi học có vui không con? Có. Ngày mai bố lại đưa con đi học nhá. Vâng ạ. Con cố gắng học tập thật tốt nhé. Để sau này con có thể xây dựng được hoài bão và ước mơ của riêng mình. Bây giờ bố sẽ đi rửa rau. Rồi bố sẽ xào rau rồi bố con mình cùng ăn nhé. Vâng ạ.
Con chờ bố tí nhá, cơm sắp chín rồi đấy. Vâng ạ. Ní ơi, con đi rửa tay đi để con ăn cơm nào con. Vâng ạ. Đây phần của mày đấy nhá. Ăn đi. Mong ăn chồng lớn này còn trong nhà nhá. Bố ơi, chả ngon quá. Ừ, con ngồi đi. Vâng ạ. Ngồi chờ bố một lát nhé. Thơm quá. Hôm nay bố con mình ngồi tạm cái ghế này để ăn nhá. Xong mai bố làm xong mấy thứ quan trọng rồi bố sẽ đóng bàn ghế rồi bố con mình ngồi ăn nhá. Vâng ạ. Bây giờ bố lấy cơm cho con ăn nhé. Vâng. Trứng của con đây. Con xin. Con ăn cơm đi, để bố lấy ốc trứng cho con nhé. Vâng ạ. Cẩn thận không xương con nhá. Vâng ạ. Đây, trứng của con đây, con ăn đi. Con xin. Ăn nhiều vào nhá. Vâng ạ. Bố ơi, bố ăn cơm đi. Con ăn nhiều vào nhá. Vâng ạ. Đây, con ăn con này giòn này. Cá ngon con nhỉ. Con ăn cứ rau đi. Để bố lấy đâu. Lát nữa ăn cơm xong thì bố sẽ tắm rửa, như vậy thay quần áo cho con nhá. Vâng